Chào mừng quý vị đến với chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Tôi thay mặt cho ban giám đốc công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên và toàn thể anh chị em đang công tác tại Thượng Nguyên kính chúc quý vị nhiều sức khỏe và luôn gặp được nhiều may mắn. Như quý vị biết rằng là trong cái nhà máy sản xuất nội thất, nhất là những cái khâu chúng ta sử dụng về xử lý chà nhám thì chúng ta cần rất là nhiều sự tỉ mỉ nè, cũng giống như là những cái công đoạn chà nhám là rất là khó khăn cho cái xử lý bề mặt cũng như những cái sản phẩm lồi lõm. Ví dụ như là ta có những cái sản phẩm như thế này, ta có chạm trổ hoặc là ta có những cái cách cửa, những cái panel. Hôm nay Thượng Nguyên chúng tôi sẽ giới thiệu đến quý vị một sản phẩm rất cần thiết cho những nhà máy sản xuất xuất khẩu, cũng giống như những cái nhà máy mà họ sử dụng với một cái sản lượng lớn và ta muốn xử lý một cái bề mặt đẹp như vậy thì mời quý vị theo chúng tôi để khám phá máy này xuất xứ từ đâu và máy này có công năng là gì, và đồng thời nữa là máy này có độ an toàn chính xác như thế nào. Mời quý vị. Chúng tôi trân trọng giới thiệu đến quý vị một cái dòng máy là với thương hiệu là Salida đến từ Đài Loan. Thì như quý vị cũng biết là Salida là một nhà máy chuyên về phụ kiện và linh kiện nhập khẩu từ châu Âu về thị trường của Đài Loan, và sau đó Salida sẽ sản xuất những cái máy theo tiêu chuẩn của châu Âu và cái sự an toàn đó khá là cao. Hiện nay thì cái máy sử dụng này là máy chà nhám trổi thùng. Như quý vị thấy là máy đang hoạt động, trục đang quay, băng tải đang thao tác máy, nhưng độ mà của chúng ta rất là êm. Quý vị thấy không? Rất là êm, chúng ta không nghe được một cái âm thanh của cái máy hoạt động. Và hôm nay lần đầu tiên chúng tôi sẽ đi sơ qua về cái hệ thống điện cho quý vị thấy. Giới thiệu đến quý vị, đây là cái hệ thống điện của máy. Thì chúng ta sử dụng tổng cộng 6 cái biến tần. Biến tần của thương hiệu Schneider thì như quý vị cũng biết là Schneider là một thương hiệu toàn cầu, từ 1HP cho tới 3HP cho tới 7,5HP, và hơn thế nữa thì Schneider có những cái khởi động từ và những cái CB coi như những cái thương hiệu rất là nổi tiếng, và PLC là hiệu Fatec. Như quý vị thấy đây là hệ thống điện. Sơ qua hệ thống điện của máy thì máy được nhà máy Salida có 2 ngôn ngữ trong cái màn hình cảm ứng này, và đặc biệt hơn là có tiếng Việt, chúng ta sẽ dễ dàng thao tác máy. Như quý vị biết là đây là một cái công tắc khẩn, đúng không nè? Còn chế độ của nhám của chúng ta thì là cái nhám của chúng ta là hiện nay chúng ta có 2 chế độ. Nếu mà chúng ta mở qua bên trái thì chúng ta cũng vẫn sử dụng cái độ an toàn của đó, còn ví dụ như bên phải thì chúng ta sẽ có những cái ưu việt như thế nào, thì mời quý vị theo tôi để khám phá. Như quý vị thấy nè, trên đây có một cái độ an toàn để chống, ví dụ như trong quá trình mà sản phẩm của chúng ta nhỏ, chúng ta bỏ vào cái băng tải, nếu ví dụ như mà chúng ta quên mở hút chân không thì chúng ta chỉ cần nắm cái vị trí này, chúng ta kéo ra ngoài là toàn bộ hệ thống sẽ tắt đi. Và đây là một cái phần để mà bảo vệ cái người sử dụng trong quá trình sử dụng, là điều thứ nhất. Điều thứ hai, ví dụ như máy đang trong cái thời gian thao tác nè, quý vị thấy đây là nhà máy có một cái sensor nối từ hệ thống điện qua tới bên đây để bảo vệ cánh cửa. Và chúng ta có 4 cái cánh cửa thì chúng ta sẽ có hệ thống cái sensor này. Như quý vị thấy đây là sensor. Tôi sẽ thao tác thử cho quý vị xem ha. Chúng ta sẽ mở cửa xem coi là máy có dừng không nha. Đây. Quý vị thấy ha? Khi chúng ta mở cửa là máy hoàn toàn tắt, là không có hoạt động nữa. Đặc biệt thêm là đây là có một cái nút khẩn. Nút khẩn nè. Khi máy đang, cái trục máy này, nếu ví dụ như mà chúng ta đang hoạt động, chúng ta muốn dừng hoạt động của cái trục này thì ta chỉ cần ấn nhẹ cái trục này thì cái sự mà cái trục này nó sẽ tắt ngay lập tức. Khi như vậy thì trên màn hình sẽ báo lỗi như thế nào? Mời quý vị. Trên màn hình thì nó sẽ là cửa nào mở thì trên màn hình sẽ thể hiện là cửa trước bên phải chưa đóng, ví dụ vậy. Đó là một cái phần sự an toàn của máy. Hệ thống này chúng ta
chuẩn bị là chúng ta kiểm tra trục, thì phần bên nhám của chúng ta kiểm tra trục quay á, chúng ta có hai mặt nhám. Chúng ta kiểm tra xem coi là cái mặt nhám của chúng ta quay bên trái hoặc quay bên phải, thì chúng ta ấn qua cái vị trí này thì đó, quý vị thấy khi tôi ấn tiếp theo so với lại cái trục trước của chúng ta đó, thì ở phía sau có hai cái trục sau. Như quý vị cũng thấy lúc nãy, cái máy này chúng ta sẽ được quay 360 độ. Mời quý vị xem, tôi sẽ thao tác cho quý vị xem. Quý vị thấy chúng ta xoay như thế này thì những cái sản phẩm trong cái phần lòi lõm của sản phẩm thì nó rất là đạt. Rồi, bây giờ tiếp tục tôi sẽ mở thêm cái cánh cửa thứ hai ra xem coi cái độ an toàn nó có ngắt như thế nào hay không. Khi chúng ta mở là sensor sẽ ngắt ha quý vị. Đây là cái kích thước máy, như quý vị thấy là chúng ta có thể nhìn vô, chúng ta có thể thấy hết tất cả những cái trong cái quá trình thao tác máy, phôi chạy như thế nào, khi mà có sự cố hay vấn đề gì là ta có thể kiểm soát được ngay trong cái quá trình mà sử dụng. Quý vị thấy là so với những cái máy khác thì chúng ta có cái nút khẩn vị trí này, mà hai bên đều hai cái nút khẩn, cho nên khi có sự cố trong quá trình sử dụng thì các anh chị em công nhân của chúng ta chỉ cần ấn vào vị trí này là máy sẽ ngay lập tức dừng. Cho nên cái sự an toàn của công nhân cũng giống như là khi chúng ta thao tác thì sẽ tránh được rủi ro rất là nhiều trong quá trình mà chúng ta vận hành máy. Là một cái hệ thống chổi để phủi những cái mảng bám sau khi mà chà nhám. Tiếp tục mời quý vị xem. Đây là cái trục sau, hai trục để mà làm tinh trở lại sau khi mà chúng ta được cái trục trước mà chúng ta chạy so với là cái trục chạy 360 độ của cái trục nhám đầu tiên. Và đây cũng có một cái sensor nha quý vị. Khi cửa mở ra là chúng ta sẽ dừng hoạt động. Và đây cũng vậy. Cho nên là 4 cánh cửa nhà máy Salida thiết lập cho chúng ta là về độ bảo vệ an toàn khá là cao. Và thêm thế nữa, quý vị cũng thấy là ở mặt trước, bên trái và bên phải của chúng ta đều có công tắc khẩn. Và đây là hai cái quạt giải nhiệt của hệ thống điện. Cái hệ thống hút chân không, chúng ta có hai hệ thống là mặt trước, hai trục, mặt trước và mặt sau. Cho nên khi mà phôi của chúng ta mà bỏ vào chúng ta vận hành thì có hệ thống hút chân không thì chúng ta sẽ sử dụng cái phôi nó ngắn đều có thể được. Và sau đây mời quý vị xem thao tác máy. Lượng ra rất là đạt. Đó là một bài thông tin Thượng Nguyên chúng tôi muốn chia sẻ những cái thiết bị nào mới và hiện đại thì để cho quý vị nắm được, để quý vị chọn cái thiết bị cho nhà máy của mình. Cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình của công ty máy chế biến gỗ Thượng Nguyên. Cảm ơn quý vị.